Hello anh em, thì video hôm nay mình sẽ hướng dẫn anh em cách kiểm tra nhiệt độ CPU nhé. Thì đầu tiên anh em mở cho mình Google Chrome, sau đó anh em gõ cho mình hardware monitor, HW monitor ở đây. Sau đó thì anh em mở cho mình cái trang đầu tiên lên nhé. Ở đây thì sẽ có cái bản setup English, anh em tải cái này đấy, ấn chung cái setup này, đấy, download now nhé. Và sau anh em mở lên để cài luôn nhé. Ok, mình cài xong rồi, bây giờ mình sẽ mở cái phần mềm này lên nhé. Rồi, ở đây sẽ có rất nhiều những cái thông số về nhiệt độ CPU, bao gồm đây là voltage này, nó cũng cho mình biết là mình dùng main gì luôn này. Đây là nhiệt độ của cái main ấy. Bên dưới sẽ có nhiệt độ của fan này. Không, đây là cái tốc độ fan, quên. Đây là cái nhiệt độ CPU của Intel Core i5 13100F này. Thì ở đây sẽ có là voltage này, đây tem là nhiệt độ này. Thì mình có cái CPU của mình sẽ có hai phần là P-core và E-core. Thì P-core hiện tại đang là 38 độ C này, min max và hai cái tối thiểu tối đa nó đang chạy trong một khoảng thời gian nhất định. Thì cái nhiệt độ real time của nó sẽ là cái cột value này. Đây, ở đây sẽ là 48 độ C này và 34 độ C này. Anh em có thể ấn tích mở cái này ra để xem tất cả các core nhé. Thì ở đây mình có 6 core, P-core thì mình có 6 core và E-core mình có 4 core. Thì đây là tất cả nhiệt độ của tất cả các core ở đây này. Đấy, thì cái phần mềm này sẽ cho mình xem chi tiết nhiệt độ CPU. Đối với trường hợp thứ hai mà nếu mà anh em chơi game ấy, thì anh em muốn kiểm tra nhiệt độ của CPU khi chơi game ấy, anh em nên cài một cái phần mềm tên là MSI Afterburner nhé. Anh em gõ ở đây đi, MSI Afterburner ở đây này. Đây, MSI Afterburner nhá. Sau đó anh em mở cái trang đầu tiên này lên của MSI nhé. Đấy, anh em có thể chọn hai phiên bản final và beta. Mình sẽ chọn phiên bản final thôi, beta thì có thể là sẽ có lỗi. Anh em set con cài nhé. Đây là mình sẽ giải nén cái này ra trước, mình xóa đi. Anh em giải nén nó ra nhé, xong anh em tích vào kích đúp vào đây để cài. Cái phần mềm này sẽ cài cả cái Notion 360 for Gamer này. Cái này anh em không dùng thì anh em bỏ tích cái này đi nhá. Đấy, sau đó anh em install. Accept rồi mình next thôi. Đấy, phần mềm này sẽ cài một cái Riva Tool này. Cái Riva Tool đại khái nó sẽ theo dõi cái nó sẽ hiển thị trên màn hình của anh em cái thông số của nhiệt độ CPU ấy.
Rồi, mình sẽ khởi động luôn cái MSI Autoballer luôn nhé. Đầu tiên thì anh em khi mà anh em mở phần mềm này lên ý, anh em ấn vào cái mục bánh răng này để setting nhá. Sau anh em chọn cái mục là monitoring này. Thì ở đây cái mục Active Hardware Monitoring Graph này thì anh em tìm đến cái mục là CPU nhá, chữ CPU. Đây thì mình kéo xuống nó sẽ có CPU Tempo CPU 1 này, đây. Thì anh em có thể là ấn Show in Only Skin Display này. Anh em tích vào đây này thì nó sẽ hiển thị trên cái màn hình khi mà anh em chơi game. Đấy, anh em có thể chọn những cái gì CPU, tất cả các CPU mà hiện mình đang có. CPU này là cái nhân nhỏ nhé, không phải nhân lớn đâu. Tức là một cái CPU của anh em sẽ có rất nhiều nhân. Đấy. Thì đây là những cái nhân nhỏ của nó. Anh em có thể tích hết, hoặc là anh em không tích cũng được, anh em chọn cái nhân lớn thôi cũng được. Đấy, thì mình sẽ tích hết các cái nhân nhỏ nhé. CPU mình thì có 10 nhân cơ. Đấy, mình sẽ tích hết 10 nhân này. Và Intel ấy thì sẽ có công nghệ siêu phân luồng ấy, Hyper Threading ấy. Thì đại khái là 6 nhân lớn ấy, sẽ phân luồng thành 12 nhân nhỏ, 12 cái luồng xử lý. Nên là nó sẽ thống kê là 12 nhân đấy. 12 nhân cộng với 4 nhân con nữa thì là tổng 16 nhân, mình sẽ có 16 nhân ở đây. Thì anh em nào thích thì để sâu hết cũng được, hoặc là không thích thì có thể sâu mỗi cái nhân lớn thôi. Đây mình sẽ tích 16 nhân này. Đấy, nếu mà anh em ý mà chỉ muốn xem cái nhiệt độ tổng thể của CPU thì anh em chỉ cần tích cái ô này thôi này, CPU Temperature này. Đấy, anh em ấn sâu cái này thôi là được, và bỏ hết tất cả cái kia đi. Đấy, thì mình sẽ sâu nhiệt độ CPU thôi nhá. Còn các cái phần khác anh em muốn xem như là nhiệt độ GPU này, hay là xem VRAM, xem RAM, hay là xem máy tính mình có bao nhiêu RAM, hay là xem RAM sử dụng bao nhiêu, thì anh em phải tích những cái ô mà nó hiển thị ở đây này. Đấy, memory này, hay GPU này, fan speed này, power này, nhiệt độ điện năng này, FPS này. Đấy, thì mình nghĩ sâu cái nhiệt độ CPU thôi. Sau đó mình ấn apply nhé. Đấy, ấn OK. Đấy, sau đó ấn OK là xong. Sau khi mà mình đã setting xong ấy thì anh em mở một cái game bất kỳ nhá. Đây mình sẽ mở thử một cái game Plants vs Zombies. Đây thì CPU đã hiển thị cái nhiệt độ rồi. Đấy, anh em có thể sâu nhiều thông số hơn. Mình hiện tại mình sẽ sâu nhiệt độ CPU thôi. Thì ở đây cái nhiệt độ CPU tổng thể sẽ là 37 độ C này. Và các cái nhân con của nó cũng đang có nhiệt độ. Nhiệt độ CPU bao nhiêu thì coi là bình thường. Thì mình sẽ để cái bảng thông tin ở trên màn hình để cho anh em xem nhé. Thì đối với đa số các CPU hiện nay thì trên 95 độ sẽ là bất thường. Còn bình thường nếu mà tải nặng thì sẽ khoảng 85 đến 95 độ C. Đa số con chip mới hiện nay thì các nhà sản xuất cũng đã thiết kế nó chạy được mức 90 đến 95 độ C. Tuy nhiên thì cái mức này đối với mình thì nó là quá cao so với bình thường một chút. Dưới 90 độ C sẽ là cái mức lý tưởng khi mà hoạt động vào 100% công suất của CPU. Tức là anh em khi mà anh em tải một cái gì đó quá nặng mà nó chạy được dưới 90 độ C thì là vẫn là ok nhé. Rồi, video ở đây là kết thúc rồi. Nếu mà anh em cảm thấy video này hay và hữu ích thì cho mình một like và đăng ký kênh nhé. Cảm ơn anh em. Bye bye.